Wow, tôi vừa đến ngân hàng để gửi tiền, kết quả là đùng một cái, tôi đã du hành xuyên thời gian. Điều đặc biệt hơn nữa là, 1 triệu nhân dân tệ trong tay cũng cùng tôi du hành xuyên thời gian. Thế này thì phát tài rồi. Cái gì? Giá thịt lợn đã tăng lên 3 xu 1 cân rồi sao? Tóm lại bà có muốn mua nữa không? Không mua thì đi mau đi, đừng cản trở việc kinh doanh của tôi. Nhìn những con đường đổ nát này, và cả những người đi lại trên đường nữa, trông có vẻ là trang phục của những năm 1970 và năm 1980. Ông chủ, cho tôi hỏi đây có phải là những năm 2000 không? Đây là năm 1987, anh có ngốc không vậy? Hóa ra tôi thực sự đã du hành xuyên thời gian. Đến năm 1987, trong thời đại kinh tế cực kỳ khan hiếm vật chất. Ông trời ơi, ông đang đùa tôi sao? 1 triệu tệ cùng du hành xuyên thời gian với anh ta. Liệu điều đó có thể ảnh hưởng đến tình hình năm 1987 không? Chu Đào, anh về rồi à? Hôm nay đến nhà máy để phỏng vấn vị trí kế toán. Thành công không? À không, không thành công. Không sao, không sao. Đợi đến khi có cơ hội thích hợp, em sẽ tìm cái khác cho anh. Em vừa mượn thêm 2 xu nữa từ hàng xóm. Đợi đến cuối tháng trả lương rồi trả họ sau. Tối nay chúng ta đi chúc mừng sinh nhật bố nhé. Được, để anh cất dọn đồ, rửa cái mặt rồi đi. Sau đó Chu Đào đi vào phòng, giấu vali dưới gầm giường và lấy ra 100 nhân dân tệ từ trong vali và bỏ vào túi. 100 tệ này nếu lấy ra tiêu, trong khi hiện tại mình vốn đang thất nghiệp, nếu bị hỏi thì cũng không biết giải thích kiểu gì. Tốt nhất đổi thành tiền lẻ tiêu cho dễ vậy. Ngân hàng ở trong thị trấn, tìm mãi không thấy. Chu Đào lượn qua lượn lại mấy lượt. Dù gì sau này cũng phải sống ở đây, cứ làm quen với môi trường trước đã. Này, cô nương bị làm sao vậy? Tỉnh lại đi. Chu Đào nghe thấy có người ngất xỉu, bước nhanh về phía trước. Người xem nhanh chóng tụ tập xung quanh, nhưng không ai dám động đậy. Cũng may, những bước sơ cấp cơ bản mình vẫn còn nhớ. Lúc này, cô gái thậm chí không thể thở được. Nếu mình không tự mình làm điều đó, em là cô ấy sẽ gặp nguy hiểm. Này, anh đang làm gì thế? Anh có phải là con người không? Người ta đã như thế này rồi, anh còn sàm sợ cô ấy. Chu Đào cởi 2 cúc áo của cô gái ra, nhấn xuống ngực cô gái và bắt đầu nén nó. Đúng là tạo nghiệp, tìm người đến bắt cái tên lưu manh này lại đi. Chu Đào nhìn cô gái, sau đó bắt đầu hô hấp nhân tạo cho cô gái. Cuối cùng 6 phút cũng trôi qua, cô gái chợt ho 2 tiếng. Bây giờ cô cảm thấy thế nào? Cô chờ chút, tôi đi lấy nước cho cô. Nói xong, Chu Đào vội vàng chạy đi cách đó không xa, đi mua chai nước, mua thêm một ít kẹo. Nhìn thấy cô gái, rõ ràng là tốt hơn nhiều so với lúc trước. Nếu không phải khuôn mặt vẫn hơi xanh xao, thì trông cũng không khác gì người thường. Cô không sao chứ? Nào buông ít trước đi, rồi ăn cái kẹo. Nếu cô cảm thấy không thoải mái, tôi đưa cô đến bệnh viện, hoặc tôi có thể tìm người nhà giúp cô. Cùng lúc đó, Chu Đào nhìn cô gái từ trên xuống dưới, váy lụa đỏ, một đôi giày da màu đen. Tôi tên là Trường Lộ, chính anh đã cứu tôi. Tôi thấy cô đột nhiên ngất trên đường, nên tôi bèn giúp một tay thôi. Kẹo rất ngọt, cảm ơn anh. Anh tên gì vậy? Tôi tên là Chu Đào. Cô có chắc là không cần gọi cho gia đình không? Không cần đâu, tôi chỉ bị hạ đường huyết thôi, quên mang theo kẹo thôi. Giờ tôi thấy khá hơn nhiều rồi. Nếu đã vậy, tôi không làm phiền cô nữa. Tôi còn có việc, tôi đi trước đây. Nếu Trương Lộ đã không sao, mình cũng phải rời đi thôi. Con phải đi mua thịt cá với vài thứ nữa, rồi tổ chức sinh nhật cho bố vợ. Anh ở đâu vậy? Tôi ở đường Ngô Đồng, tạm biệt. Đợi một chút, tôi nghe nói anh đã cởi cúc áo của tôi, còn ấn vào ngực tôi, còn hôn tôi nữa. Tôi làm vậy là để cứu cô. Mặc dù những gì Trương Lộ nói là đúng, nhưng ban ngày ban mặt, lại ở nơi công cộng, làm điều này với một cô gái đang bất tỉnh, quả thực là không chấp nhận được. Bởi vì những kiến thức sơ cứu này, em rằng thật khó để nói rõ ràng trong thập niên này. Trung sinh về năm 1987, giữa ban ngày ban mặt, hôn một cô gái ngất xỉu. Tôi làm vậy là để cứu cô, ha ha, tôi đùa anh đấy, vậy nên tôi muốn cảm ơn anh. Không cần đâu, tôi còn có việc, tôi đi đây. Tôi thực sự là vì cứu cô, không phải là kẻ lưu manh. Anh đã mua đồ về rồi à? Chúng ta mau đi thôi. À, trên đường xảy ra chuyện, nên anh đã trễ một chút. Thôi chúng ta đi thôi. Chu Đào cũng không nói nhiều. Cùng Mục Tiểu Vận đi bộ đến nhà hàng Thành Cổ. Một chiếc xe máy phóng nhanh qua, cùng với làn khói bay lên trước mặt họ. Nó làm cho Mục Tiểu Vận ho một trận. Ôi, đây không phải là em ba và em rể thân yêu của chúng ta sao? Tôi nói Chu Đào này, anh cũng nên mua xe nhanh đi. Thời đại nào rồi, mà vẫn còn dùng chân để đi bộ. Năm xưa em gái tôi đúng là mắt mù thì mới đi cưới anh. Kiêu Kiêu, anh vừa nói gì thế? Sao nào? Điều tôi nói không phải sự thật sao? Nhìn Vương Tiếu nhà chúng ta đi, trẻ như vậy lại còn thành công. Còn nhìn người em kiếm xem, cả ngày không việc gì làm, không có công việc, chỉ có thể đi trồng rau, đáng đời làm nông dân nhé. Nghe những điều này, sắc mặt Mục Tiểu Vận lập tức trở nên khó coi. Đi thôi, em đôi co với một kẻ nông dân làm gì chứ? Mau lên xe đi, anh cũng chưa đến nhà hàng Thành Cổ này bao giờ. Nghe nói một bữa ăn có giá 10 nhân dân tệ. 10 tệ, nhiều thế à? Vẫn là anh cả giàu có. Họ là vậy đó, anh đừng để trong lòng. Lát nữa chúng ta chúc mừng sinh nhật bố xong rồi rời đi. Về nhà em nấu súp cho anh. Dì Lưu đã cho chúng ta một con cá chết, vẫn còn khá tươi. Em đã xử lý con cá rồi. Chu Đào sững sờ tại chỗ, trong giây lát không biết phải nói gì. Sau đó định thần lại, Mục Tiểu Vận thực sự là một người phụ nữ dịu dàng và đức hạnh. Nghĩ đến đây, khóe miệng Chu Đào hơi nhếch lên, nở nụ cười rạng rỡ. Tại sao họ nói như vậy về anh? Mà em vẫn muốn lấy anh. Hồi đó không phải là anh cứu em chết đuối dưới sông sao? Nếu không thì em đã chết từ lâu rồi. Đáng tiếc khi đó anh đập đầu xuống nước. Không nhớ được những điều này, cũng vì phần ân tình này, em sẽ luôn bên cạnh anh. Em đã hỏi rồi, phẫu thuật tại bệnh viện lớn ở thành phố lớn sẽ tốt cho anh hơn. Đợi tiết kiệm đủ tiền rồi thì chúng ta sẽ đi điều trị. Đi thôi, lên chúc mừng sinh nhật bố thôi. Sau đó về nhà em nấu món ngon cho anh.
Bảo sao Mục Tiểu Vận lại cưới hắn, hóa ra hắn đã mất đi mảnh ký ức này. Được, bắt đầu từ mai anh sẽ làm việc chăm chỉ kiếm tiền cho em tiêu. Chúng ta cùng nhau cố gắng, nhất định phải để em sống trong sung sướng. Được rồi, chúng ta lên thôi. Chu Đào đã quyết định, nhất định phải để Mục Tiểu Vận sống một cuộc sống tốt đẹp. Bây giờ có 1 triệu tệ rồi. Điều duy nhất phải làm là làm sao để hợp lý hóa số tiền này, hợp lý hóa mọi thứ. Một người phụ nữ xinh đẹp và dịu dàng như vậy, nhất định phải hạnh phúc. Tiểu Vận và Chu Đào đến rồi hả? Nào, nào, ngồi xuống nhanh lên. Ôi, 1 con cá và 1 cân thịt. Món quà này thực sự đạm bạc. Người biết thì còn biết đây là quà tặng, người không biết, hoặc người trong khách sạn nhìn qua, con tưởng anh đến đây để mang thức ăn cho nhà bếp. Đến là tốt rồi, đến là tốt rồi. Chúc mừng sinh nhật bố, chúc bố sức khỏe dồi dào, vạn sự như ý. Được. Mẹ mơ mẹ ơi, Vương Tiếu tặng mẹ mấy món đồ đang hot trong năm nay, cũng tặng cả bố nữa, còn mang theo cả trà. Đây là Tây Hồ Long Tỉnh, toàn là đồ tốt cả. Đúng là người hơn người. Vương Tiếu bây giờ càng ngày càng giỏi, cuộc sống cũng ngày càng sung túc, không giống một số người, không có gì cả, suốt ngày phải sống nhờ phụ nữ nuôi. Lời mẹ vợ thật gai góc, mọi người đều có thể nghe ra. Bố vợ cau mày, bà không thể nói ít hơn được à? Sao nào, tôi nói sai gì sao? Ông nhìn xem cuộc sống của gia đình Tiểu Vận như thế nào, ngay cả ăn xin, còn giàu hơn nhà nó. Ngay lúc đó, một người đàn ông và một người phụ nữ bước vào. Người đàn ông là anh rể, còn người phụ nữ kia là chị cả Mục Bình. Anh rể, cuối cùng anh cũng đến rồi, chúng ta lâu rồi không gặp, nhớ anh chị quá. Mấy ngày trước anh đi nước ngoài, nhân tiện mang về cho em 1 chiếc đồng hồ, tí nữa đưa cho em. Được rồi, cảm ơn anh rể nhiều, yêu anh quá đi. Em đang nói cái quái gì vậy? Tôi vẫn đang ở đây đấy. Lúc này, Thiệu Minh Đức lấy ra một chiếc hộp nhỏ tinh xảo. Bố, sinh nhật vui vẻ, con mua cho bố 1 tượng Phật nhỏ bằng vàng. Bằng vàng sao? Anh rể à? Anh giàu thật sự. Tối nay mọi người hãy ăn thoải mái nhé. Anh bao bữa này, anh muốn đặt bàn ở đây, mà mãi mới đặt được. Đúng vậy, có rất nhiều ông lớn cũng đến đặt nhà hàng này, nhưng rất ít người đặt được. Anh rể, anh đúng là triệu phú rồi. Ông chủ của nhà hàng thành cổ này, thế nào cũng phải có 20.000 đến 30.000 nhân dân tệ. 20 đến 30 vạn sao? Tầm nhìn của em thực sự quá nhỏ. Người ta mở nhà hàng ở đây, chỉ để giết thời gian. Chỉ riêng trang trí ở đây và xây dựng nhà hàng đã tốn đến vài chục vạn tệ rồi. Vài chục vạn tệ, nếu xếp chồng lên không biết cao bao nhiêu. Được rồi, chúng ta đừng nói về chuyện này nữa. Chu Đào, em đi bảo phục vụ mang đồ ăn lên đi, tiện chọn thêm vài món ngon nữa nhé. Bình thường, các em có cơ hội thưởng thức các món sơn hào hải vị như này đâu. Để em đi. Này, Tiểu Vận, là đàn ông, sao lại không tự lập gì thế? Một việc nhỏ như vậy, chắc phải làm được chứ. Anh nói đúng, thôi để anh đi cho. Em ở lại nói chuyện thêm với bố đi. Chúng ta thực sự có duyên, không ngờ lại gặp anh ở đây. Sinh nhật của bố tôi đi gọi món đây. Rảnh nói chuyện sau nhé. Dự tiệc sinh nhật của bố vợ, bị gia đình vợ khinh thường. Tôi giận dữ gọi một bàn lớn hải sâm và bào ngư. Không ngờ chủ quán lại cho tôi 10.000 tệ tiền mặt. Ôi anh rể, cái này là cái gì? Đây có phải là con gì đó ở biển? Đây là hải sâm, mời dùng bữa. Anh rể, đây là hải sâm sao? Em nghe nói thứ này rất đắt tiền, em phải thử mới được. Ăn bao nhiêu tùy thích. Phải rồi, phục vụ, tôi thấy một số món ở đây, hình như không có trong thực đơn. Không phải các bạn tự tiện cho thêm món đấy chứ? Nếu là như vậy, tôi sẽ đến gặp ông chủ của bạn đấy. Ông chủ chúng tôi nghe nói có người tổ chức sinh nhật. Bữa ăn này là ông ấy mời, ông ấy cũng sắp đến rồi. Mời các vị dùng bữa. Anh rể anh giỏi quá. Đến ông chủ ở đây anh cũng quen, lại còn được ăn miễn phí nữa. Họ đúng là nể mặt anh mà. Mọi người đều làm kinh doanh, kiểu gì cũng có qua có lại, cho nên tự khắc cũng sẽ nể mặt nhau. Nhưng cũng thật lạ, anh cũng mới gặp ông chủ ở đây một lần. Người như vậy không lẽ lại nể mặt mình thật sao? Hay là người được mình giúp đỡ? Người bạn này thật là tuyệt vời, đến hóa đơn cũng miễn phí luôn. Là mình nở mày nở mặt quá. Mọi người lúc này lại càng khen ngợi Thiệu Minh Đức nhiều hơn, làm cho Thiệu Minh Đức khoái vô cùng. Ngay lúc đó, cánh cửa phòng đột nhiên mở ra. 2 người bước vào, một người là người đàn ông trung niên, người còn lại chính là Trương Lộ. Tôi là Trương Kiến Minh, chủ nhà hàng này. Đón tiếp mọi người không được chu đáo, xin mọi người lượng thứ. Hóa ra Trương Lộ là con gái của chủ nhà hàng. Có vẻ như bữa ăn tối nay là chủ ý của Trương Lộ, để giúp Chu Đào giữ thể diện. Ồ, ông chính là ông chủ Trương trong truyền thuyết đó sao? Tôi là Thiệu Minh Đức, thật là vinh dự. Ông lại còn miễn phí bữa tối hôm nay cho chúng tôi. Lát nữa chắc tôi sẽ cảm ơn ông thật hẳn hoi. Không biết vị nào là Chu Đào? Chu tiên sinh, bố, anh ấy chính là Chu Đào. Chẳng lẽ vừa rồi Chu Đào đi gọi đồ ăn đã đụng phải họ sao? Ông chủ Trương, ông đừng tức giận. Tên Chu Đào này là một kẻ ngốc. Nếu có vô tình đụng phải ông đừng để tâm nhé. Chu Đào, còn không mau cút ra ngoài. Tôi chính là Chu Đào. Ha ha, cậu đúng là một người có tài. Chuyện ngày hôm nay, thực sự cảm ơn cậu rất nhiều. Đã cứu con gái bảo bối nhà chúng tôi. Đại ân này không biết cảm tạ ra sao. Một chút quà nhỏ, mong cậu nhận lấy. Sau này nhất định tôi sẽ cảm ơn cậu thật long trọng. Bây giờ tất cả mọi người đều bị sốc. Một tấm thẻ vàng ngay trước mặt tôi, ngoài ra còn có một sấp tiền mệnh giá 100 tệ, chắc tầm khoảng 10.000 nhân dân tệ. Đây là 10 vạn nhân dân tệ. Còn có một thẻ vàng, cầm lấy thẻ này,
Sau này chỉ cần Chu tiên sinh muốn đến nhà hàng thành cổ của chúng tôi, tất cả các khoản phí đều miễn phí. Hãy coi đó như một chút lòng thành. Mong Đào tiên sinh chấp nhận. Sao lại có thể đưa số tiền này cho kẻ ngốc? Đây là 10.000 nhân dân tệ. Sau khi nhận được nó, chốc lát đã trở thành vạn phú rồi. Số tiền này thì thôi vậy, tôi và cô Trương chỉ là tiện tay giúp đỡ. Hơn nữa tôi cũng không phải làm điều đó vì tiền. Nếu ông thực sự muốn cảm ơn, thì bữa ăn này là đủ rồi. 10.000 nhân dân tệ là một khối tài sản khổng lồ ở thời đại này. Nhưng Chu Đào vẫn bình tĩnh như không. Trong thời đại nghèo khó này, không ai có thể từ chối sự giàu có như vậy. Ít nhất tôi không tin sẽ có người từ chối. Chu Đào này chắc chắn không tầm thường. Ha ha, nếu đã vậy thì tôi cung kính không bằng tuân mệnh. Chu Đào, anh đã cứu tôi, làm sao tôi có thể không cảm ơn được. Thế này nhé, tấm thẻ này anh cứ cầm lấy. Sau này muốn ăn gì hay mời khách thì cứ đến đây. Như vậy là được rồi. Cô Mục, đây là chút lòng thành của Lộ Lộ. Hai người hãy nhận lấy đi. Chu Đào, thôi chúng ta nhận đi vậy. Vậy tôi cung kính không bằng tuân mệnh. Phải vậy chứ, sau này chúng ta là bạn bè rồi. Hy vọng sau này anh có thể ghé thăm chúng tôi thường xuyên. Ăn uống cứ tính vào tôi. Được rồi, không làm phiền đến hạnh phúc gia đình cậu nữa. Thẻ vàng này thực sự là có thể ăn uống miễn phí ở đâu sao? Ồ dĩ nhiên rồi, em ba à, em thực sự không biết. Thẻ của ông chủ Trương, không phải ai cũng có thể có được đâu. Nghe nói có thẻ vàng này, chỉ cần đến nhà hàng thành cổ, thì tất cả những thứ của ông chủ Trương đều miễn phí. Em ba, em thật là may mắn. Lúc này Thiệu Minh Đức trông như một người khác, khuôn mặt anh cũng khác. So với thái độ khinh thường Chu Đào vừa rồi, đúng là khác xa. Ông chủ Trương này thật hào khí, còn Trương Lộ cũng rất hào phóng. Anh đã cứu cô ấy. Mục Tiểu Vận vào lúc này vẫn không thể tin được chuyện vừa xảy ra. Trong nhiều năm, cuối cùng trước mặt đám chị em, bản thân cũng cảm thấy tự hào. Đúng rồi, cô ấy bị ngất bên đường, là anh đã cứu cô ấy. Chỉ là vô tình thôi, có phải em trách anh không? Tối nay đã không nhận 10.000 nhân dân tệ. Đối với Mục Tiểu Vận mà nói, 10 vạn tệ này, đó là cả một thế giới khác, đó là một cuộc sống hoàn toàn khác. Chẳng phải sao, có 10 vạn này rồi, đã nhiều năm như vậy, nhưng món nợ trước đây chúng ta vay cũng có thể trả được. Em còn định đặc biệt mở cho anh một tiệm bán hàng nhỏ, sau này anh chỉ cần trông quán là được rồi. Nhưng đây mới là anh, tiền của người khác, rốt cuộc cũng không thoải mái bằng việc tiêu tiền của chính mình. Đừng lo, sau này anh sẽ để em sống một cuộc sống sung sướng. Người phụ nữ bị tôm hùm đất cắn, nhưng người đàn ông của cô ấy lại cười vui vẻ. Hôm nay anh lại đi tìm việc nữa hả? Họ có làm khó gì anh không? Sao lại bị thương thế kia? Em đến giúp dì Lưu. Vừa nhìn thấy cái ao, các ống nước bị chặn bởi một số côn trùng nhỏ. Cái này là do chúng làm bị thương. Nhân tiện, em có lấy một ít để làm thức ăn cho gà. Đây không phải là tôm hùm đất sao? Anh nói mấy con bọ này tên là tôm hùm đất. Đúng vậy, cái này có nhiều không? Nhiều lắm, em với dì Lưu làm hơn 1 tiếng, mới dọn dẹp khu vực đó sạch sẽ. Hi hi, vậy thì quá tốt. Tối nay chúng ta hãy thêm vào bữa tối nhé. Đợi tí nữa anh sẽ nấu tôm hùm đất cho em ăn. Không cần đâu, ngày mai em được nhận lương rồi. Đến lúc đó em sẽ mua ít thịt lợn về làm bánh bao cho anh ăn. Em biết gần đây anh không được vui lắm, ngày mai sẽ ổn thôi. Mục Tiểu Vận không phải đang nghĩ mình bị điên sao? Thèm ăn thịt đến mức muốn ăn côn trùng. Đừng lo, anh không điên đâu. Tôm hùm đất là món ngon đấy. Nửa tiếng sau một hồi loay hoay của Chu Đào, có một mùi thơm phức tỏa ra từ nhà bếp. Đáng tiếc là có ít gia vị quá. Không có ga, chỉ có thể đốt lửa, nếu không nó có thể ngon hơn. Mùi gì vậy? Sao lại thơm thế nhỉ? Đây là tôm hùm đất cay, tôi chỉ có thể làm một đĩa đơn giản như này. Đợi mai anh sẽ mua một số nguyên liệu, đảm bảo hương vị tăng gấp đôi. Cái này thực sự có thể ăn được sao? Chúng nó sống trong ao bùn đó. Đừng lo, cái này chắc chắn có thể ăn được. Chỉ cần bóc vỏ này ra, món này ngon quá ngon. Không phải em nói, con này có rất nhiều sao? Đúng rồi, có rất nhiều, nhiều quá đếm không hết, nhiều đến mức tắc hết ống nước. Ngày mai em vẫn phải đi giúp dì Lưu lấy nó ra. Dù gì nhà họ cũng không có đàn ông, dì ấy còn có một đứa con phải chăm sóc. Ngày mai anh đi đến giúp, em vẫn phải đi làm, không phải sao? Đừng làm việc quá sức. Chu Đào nhìn tôm hùm đất trên bàn, có ý tưởng của riêng mình. Dù không thiếu tiền, nhưng đột nhiên lấy tiền ra tiêu cũng không biết giải thích ra sao. Bây giờ chỉ cần có một sự nghiệp hợp lý để số tiền này được quang minh chính đại mà đến, thì có thể trở thành giàu có rồi. Thật sao? Ngày mai anh sẽ đi sao? Đừng lo, anh sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Vậy được rồi, vậy thì mai tan làm xong em quá giúp anh. Cảm ơn anh rất nhiều, với anh mà còn phải khách sáo vậy yên tâm đi. Di Trương, có chuyện gì vậy? Tiểu Vận à, cháu nghĩ sao về mối quan hệ giữa hai gia đình chúng ta? Tất nhiên là không có gì để nói rồi. Di Trương, rốt cuộc gì sao vậy? Có phải do Chu Đào nhà cháu không? Đúng rồi, chính là Chu Đào. Chu Đào lại gây rắc rối gì sao? Không gây rắc rối gì. Chu Đào nhà cháu, sao lại gây rắc rối được chứ? Vậy là, Tiểu Vận, số tiền này cháu cứ cầm trước đi. Di Trương ký của dì là sao? Chuyện hôm nay của Chu Đào đi dọn áo bắt tôm đã gây chấn động khắp nơi. Ngày mai con người thân của dì đi học, muốn làm vài mâm cơm. Cháu xem có thể nhờ Chu Đào giúp dì để lại vài đĩa được không? 1 tệ này là tiền cọc, dì sẽ đưa cho cháu phần còn lại vào ngày mai. Cái gì? Tôm hùm đất cái gì cơ? Cháu vẫn chưa biết gì sao? Sáng nay, hóa ra sáng nay Chu Đào giúp dọn dẹp ao, đã bắt được rất nhiều tôm hùm đất rồi mang về nhà. Mọi người cười nhạo anh là kẻ ngốc. Đợi Chu Đào mang tôm hùm đất ra, sau khi mọi người nếm thử, đều khen ngon nhức nách. Nhưng con tôm hùm đất này thật sự ngon quá, vậy nên cháu xem có đi được cửa sau không hi hi. Nghe đến đây, Mục Tiểu Vận cuối cùng cũng hiểu chuyện gì đã xảy ra. Hôm qua mình cũng đã ăn nó, quả thực nó có vị rất ngon. Di Trương, cháu thực sự không biết chuyện này, cháu phải quay về và thương lượng chuyện này với Chu Đào đã. Còn tiền đặt cọc thì thôi không cần. Không được, tiền này cháu nhất định phải lấy. Nếu không, như vậy không được, cứ chốt như vậy nhé. Chu Đào, anh đang làm gì vậy? Nhìn em vất vả như vậy, anh làm vài món
gói sủi cảo, như này chẳng phải là quá xa xỉ sao? Ăn sủi cảo, lại còn ăn thịt gà, ăn cá, chỗ này cũng tốn không ít tiền phải không? Cũng không nhiều tiền lắm, tổng cộng tiêu hết có 2 tệ thôi, 2 tệ. Đúng vậy, hôm nay anh đã kiếm được 10 tệ, vậy nên xa xỉ một chút cũng không sao. 10 tệ, anh kiếm tiền từ việc bán tôm hùm đất phải không? Đúng rồi, điều này tương đương với việc kinh doanh không cần vốn. Tiếc là anh làm ít quá, còn chưa kịp bán mà đã hết rồi. Cũng may là anh để lại vài con cho em. Mặc dù món này ngon, nhưng đừng ăn quá nhiều, không tốt cho sức khỏe. Chống tức khóc, Mục Tiểu Vân có chút ngây người. Cảnh tượng như vậy cô đã từng mơ trước đây, cùng với Chu Đào vui vẻ. Như bây giờ vậy, Chu Đào, vậy tương lai anh có kế hoạch gì không? Em thấy việc kinh doanh của anh nổi tiếng như vậy, hay là dựng một gian hàng cho anh nhé? Loại tôm này chẳng qua bây giờ còn mới với mọi người. Anh nghĩ không lâu nữa sẽ có người bắt chước. Hơn nữa tôm hùm đất chỉ sinh sống được khi thời tiết ấm, sắp tới chắc sẽ hết mùa. Hóa ra là vậy, vậy thì tiếc quá, đây mới chỉ là khởi đầu thôi. Anh tin trước mắt chúng ta sẽ kiếm được kha khá tiền. Đến khi có tiền rồi, anh có thể chuyển sang kinh doanh cái khác. Em phải biết rằng, anh chính là thiên tài, nhất định sẽ khiến em sống một cuộc sống sung túc. Vào những năm 1980, người đàn ông kiếm được 1 triệu tệ chỉ nhờ vào việc bán tôm hùm đất. Những ngày tiếp theo, Chu Đào ngày nào cũng đều tự làm món tôm hùm đất bí quyết, đều có thể kiếm được hơn 10 tệ mỗi ngày. Đây là điều mà Mục Tiểu Vận có nghĩ cũng không dám nghĩ tới. Thế là Chu Đào là một gian hàng, còn lại bao nhiêu tôm hùm đất vậy? Hát rồi, ngày mai cô để nhé. Một con cũng không còn sao, vậy thì tiếc quá. Trương Lộ, là cô sao? Tôi mới lấy được 2 chai rượu ngon từ chỗ bố tôi, cho anh này. Còn chỗ mỹ phẩm này anh mang về cho vợ anh nhé. Tôi đến đây là đặc biệt để cảm ơn ân cứu mạng của anh. Đừng khách sáo thế, cũng không có gì mà. Thật ra tôi chủ yếu là muốn ăn tôm hùm đất. Trước đây ăn vẫn chưa đủ. Thôi cũng được. Nếu cô đã tình cờ đến như vậy, vậy thì theo tôi về nhà, để cô nếm thử tay nghề của tôi. Vậy thì tôi rất mong chờ tay nghề của đầu bếp Chu. Chu Đào, ngoài nhà chúng ta có một chiếc xe, hình như là ông Tô, anh có nhìn thấy không? Giờ đang có rất nhiều người súng lại xem đó. Cô Mục về rồi sao? Cô Trương, sao cô lại ở đây? Tôi đặc biệt đến đây đó. Lần trước chưa kịp cảm ơn Chu Đào thì mọi người đã rời đi rồi. Lần này tôi đến đây là vì muốn ăn thử món tôm hùm đất, chỉ có thể đích thân đến cửa nhà. Cô Trương, mau ngồi đi. Cô xem cô đang nói gì vậy? Vậy Chu Đào, anh làm món tôm hùm đất đi nhé, em đi mua ít thức ăn. Chúng ta phải đón tiếp cô Trương thật tốt, cũng coi như chúng ta cảm ơn cô Trương lần trước đã đón tiếp nồng hậu như vậy. Cô Trương, cô ở đây đợi một lát nhé. Tôi đi sẽ về ngay thôi. Ok, đi nhanh về nhanh nhé. Anh nhìn thời tiết không đẹp lắm, hình như sắp mưa. Anh yên tâm, đây là lần đầu tiên tôi nghe nói thứ này có thể ăn được. Lúc đó tôi vẫn chưa thể tin được, nhưng bây giờ đành tin rồi. Trời sắp mưa. Cô đến đây bằng gì vậy? Bố tôi mua cho tôi một chiếc ô tô mới. Tôi lái xe tới đây. Ồ, xe bên ngoài là của cô hả? Xe gì vậy? Santana, thế nào? Hay anh cũng muốn mua một chiếc? Santana trong thời đại của mình không còn được coi là một chiếc xe sang trọng, nhưng ở thời đại này, nó có giá hơn 20 vạn tệ. Hơn nữa không phải cứ có tiền là mua được. Ghê ha, trẻ như vậy mà đã biết lái xe rồi. Tất nhiên là tôi không biết lái xe. Lái xe đưa tôi đến cổng làng, tôi tự lái xe vào, tôi chỉ biết lái thẳng thôi. Lát nữa bác tài sẽ đến đón tôi. Cô Trương thực sự xin lỗi, không biết cô sẽ đến, vì thế cũng không biết chuẩn bị gì. Cô Mục, có khách sáo quá rồi, hôm nay tôi mạo muội đến làm phiền, tôi đã ngại lắm rồi. Những con tôm hùm đất này hấp dẫn thật, vậy nên, cô Trương, đừng gọi tôi là cô Mục nữa, nghe lạ lắm. Hay như này đi, cô gọi tên tôi là được rồi. Từ giờ trở đi tôi sẽ không gọi cô là cô Mục nữa. Cô cũng đừng gọi tôi là cô Trương. Sau này tôi sẽ gọi là chị Vân. Cô gọi tôi là Lộ Lộ là được. Mọi người xung quanh đều gọi tôi như vậy. Được, Lộ Lộ. Vậy sau này tôi sẽ gọi anh là anh Đào. Như vậy nghe thân thiết hơn, phải không nào? Được, cô vui là được rồi. Phải rồi, chị Vân. Đây là mỹ phẩm bố em mang từ nước ngoài về. Cho chị một ít dùng thử. Nếu thấy được thì sao em mang thêm cho chị. Thế này thì ngại quá. Tiểu Vân thực sự là một người điển hình miệng thì nói không, nhưng cơ thể lại rất trung thực. Nào, chúng ta ăn thôi. Tôm hùm đất mà nguội sẽ không còn ngon nữa. Thật là ngon quá, so với chỗ bạn em mua về còn ngon hơn. Thấy ngon thì ăn nhiều lên nhé. Chị Vân, lần này đến tôi muốn thương lượng với chị một chuyện. Tìm tôi ư? Đúng vậy, chuyện là nhà hàng của bố em. Ngày mai có một nhóm khách hàng khá quan trọng, muốn anh Đào nấu một bàn tôm hùm đất. Em sợ anh Đào sẽ không đồng ý, vì vậy em chỉ có thể hỏi chị. Chu Đào, nếu quả thực như vậy, vậy thì mai anh đến xem sao. Lần trước ông chủ Trương đã mời chúng ta bữa tối, lần này coi như chúng ta cảm ơn ông ấy. Được, nghe em hết. Phải rồi, anh Đào, anh có ý định mở rộng hoạt động kinh doanh của mình không? Đây chỉ là một món ăn gia đình bình thường, chỉ là tôm hùm đất có theo mùa. Lát nữa em về, anh sẽ gói cho em một ít. Tặng em, tặng em sao? Miễn phí, không lẽ anh là phú ông sao? Mà không lấy tiền. Không phải vậy, nhưng bạn bè với nhau không phải chuyện gì cũng nói đến tiền bạc, phải không nào? Tôi đến thế giới này với 1 triệu tệ. Tiền bây giờ không phải là vấn đề, bây giờ điều quan trọng nhất là thiết lập các mối quan hệ. Dù sao các mối quan hệ không phải ngày một ngày hai là có được. Về phần Trương Lộ, đó cũng là cơ hội tốt, miễn là mình xử lý đúng cách. Những việc sau này chắc chắn sẽ ngoài sự mong đợi của mình.